Nguồn tin tiết lộ, mẹ Phùng Thiệu Phong nhiều lần tiếp cận Triệu Lệ Dĩnh để xin cô tái hôn. Trong tuần qua, giới truyền thông Hoa ngữ lại một lần nữa dậy sóng khi một nguồn tin thân cận tiết lộ, mẹ của Phùng Thiệu Phong đã nhiều lần chủ động tìm gặp Triệu Lệ Dĩnh, mong cô cân nhắc chuyện tái hôn với con trai mình. Tin tức này xuất hiện đột ngột nhưng lan nhanh như lửa, khiến cộng đồng mạng Trung Quốc xôn xao, thậm chí còn đứng đầu bảng tìm kiếm Weibo trong suốt 48 giờ liền. Người tiết lộ câu chuyện cho biết đây không phải là lần đầu tiên bà Phùng, mẹ nam tài tử nổi tiếng, liên hệ với Triệu Lệ Dĩnh. Từ sau khi hai người ly hôn, bà vẫn luôn quan tâm đến cháu nội, thường xuyên đến thăm và gọi điện hỏi thăm tình hình của bé. Nhưng điều khiến cư dân mạng bất ngờ là bà không chỉ nhắc đến cháu trai mà còn nhắc đến con dâu cũ với giọng điệu đầy yêu thương và hối hận. Lúc đầu tôi không hiểu Lệ Dĩnh, tôi quá khắt khe, quá lo sợ cho con trai mình. Giờ nghĩ lại, có lẽ cô ấy là người thật lòng nhất với nó. Mẹ Phùng Thiệu Phong, theo lời người bạn thân tiết lộ. Theo nguồn tin, kể từ khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, cuộc sống của Phùng gia không còn ấm áp như trước. Dù bề ngoài vẫn giàu có, danh tiếng, nhưng trong lòng bà Phùng luôn có một khoảng trống của một người con dâu mà bà từng chưa hiểu hết. Triệu Lệ Dĩnh, cô gái từng bị chê, xuất thân bình thường, không môn đăng hộ đối, lại chính là người chăm sóc con trai bà chu đáo nhất, là người dạy cháu nội của bà những bài học đầu tiên về lòng nhân ái. Khi nhìn thấy cháu mình lớn lên, ngày càng giống mẹ, bà Phùng dường như nhận ra điều gì đó mà trước kia bà không muốn thừa nhận. Bà bắt đầu thường xuyên nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, mỗi khi nhắc lại, giọng nói của bà trở nên trầm và lặng. Một người giúp việc thân cận từng kể, bà ấy thường ngồi xem lại những bộ phim Triệu Lệ Dĩnh đóng, đặc biệt là Minh Lan truyện. Có lần tôi nghe bà ấy nói nhỏ, giá mà ngoài đời ta có thể hiểu con bé như khán giả hiểu Minh Lan thì tốt biết bao. Câu nói ấy, giản dị mà xót xa, chứa đựng sự hối tiếc của một người mẹ từng đặt danh dự và địa vị lên trên tình cảm chân thành. Theo thông tin rò rỉ, lần đầu tiên mẹ Phùng Thiệu Phong gặp lại Triệu Lệ Dĩnh là tại một sự kiện từ thiện dành cho trẻ em. Khi đó, Triệu Lệ Dĩnh đi cùng con trai, còn bà Phùng đến với tư cách khách mời danh dự. Họ không hẹn mà gặp, khi ánh mắt chạm nhau, Triệu Lệ Dĩnh chỉ khẽ cúi đầu chào, còn bà Phùng đứng lặng một hồi lâu, nước mắt rưng rưng. Sau buổi lễ, bà chủ động bước đến, nắm lấy tay Triệu Lệ Dĩnh và nói, Lệ Dĩnh, con bây giờ vẫn gầy quá, con có khỏe không? Câu hỏi giản đơn ấy khiến khán giả xung quanh cảm động. Người ta kể rằng Triệu Lệ Dĩnh không đáp, chỉ mỉm cười, nụ cười nhẹ, như thể gió thổi qua một mùa đã cũ, nhưng với người mẹ, nụ cười đó lại khiến bà nghẹn ngào. Sau lần gặp ấy, bà Phùng bắt đầu nhờ người thân kết nối với Triệu Lệ Dĩnh nhiều hơn, gửi lời thăm hỏi, gửi quà cho cháu nội, và dần dần, bà ngỏ lời muốn, ba người họ cùng ăn một bữa cơm. Một người bạn thân trong giới kinh doanh từng tiết lộ rằng bà Phùng có lần đã nói trong buổi họp mặt riêng tư, tôi biết, lỗi không chỉ ở con trai tôi, nó đã không đủ chín chắn, để người phụ nữ ấy chịu nhiều tủi thân. Nếu có thể, tôi chỉ mong cô ấy cho nó một cơ hội nữa, không phải vì danh tiếng, mà vì đứa nhỏ. Câu nói đó sau này được báo chí trích dẫn lại, khiến công chúng rơi vào hai luồng cảm xúc thương cảm và hoài nghi. Có người nói bà thực lòng hối hận, có người lại cho rằng bà sợ con trai cô đơn khi về già. Nhưng dù lý do là gì, ai cũng cảm nhận được một điều, trong mắt người mẹ, Triệu Lệ Dĩnh đã không còn là người ngoài. Triệu Lệ Dĩnh, sau khi nghe tin mẹ chồng cũ muốn gặp để nói chuyện tái hôn, đã không vội đồng ý, cô lặng im trong suốt một thời gian dài. Một người bạn của cô kể, cô ấy không giận, nhưng cũng không biết nên đáp lại thế nào. Lệ Dĩnh từng nói, em không sợ bắt đầu lại, chỉ sợ lặp lại những vết thương cũ. Và đúng như tính cách của cô, một người từng đi lên từ khổ cực, Triệu Lệ Dĩnh luôn thận trọng khi đối diện với cảm xúc. Cô không muốn vì áp lực dư luận hay lời hối hận của ai đó mà thay đổi quyết định. Thế nhưng, khi thấy con trai hỏi, mẹ ơi, sao bà nội lại muốn ba mẹ ở cùng nhau nữa? Ánh mắt đứa trẻ trong sáng khiến cô lặng đi. Cô hiểu, dù người lớn có cố che giấu thế nào, con trẻ vẫn luôn cảm nhận được sự thiếu vắng trong mái ấm của mình. Khi nghe mẹ kể lại việc bà gặp Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong hoàn toàn bất ngờ. Anh biết mẹ mình yêu thương anh, nhưng không ngờ bà lại chủ động đến mức ấy. Ban đầu anh hơi lo, sợ mẹ khiến Lệ Dĩnh khó xử, nhưng khi thấy ánh mắt mẹ đỏ hoe, anh im lặng. Phùng Thiệu Phong từng nói trong một buổi phỏng vấn cũ, Lệ Dĩnh là người phụ nữ tôi từng làm tổn thương nhiều nhất và cũng là người duy nhất khiến tôi trưởng thành. Giờ đây, khi nghe mẹ nhắc lại cái tên ấy bằng giọng đầy xúc động, anh nhận ra có lẽ trong tim mình, tình yêu kia chưa bao giờ biến mất. Anh không tìm đến cô một cách vội vàng, anh chọn cách xuất hiện âm thầm trong những dịp có con trai, như một người bạn đồng hành. Và dần dần, khoảng cách giữa họ dù mong manh lại một lần nữa thu hẹp. Sau khi tin tức mẹ Phùng Thiệu Phong xin con dâu cũ tái hôn lan truyền, mạng xã hội tràn ngập những lời bình luận, nếu là thật, đây chắc chắn là câu chuyện cảm động nhất năm. Có lẽ bà Phùng đã nhận ra, không ai tốt với con trai bà bằng Triệu Lệ Dĩnh, họ vẫn còn duyên,
chỉ là cần một chút dũng cảm để bắt đầu lại. Thậm chí, nhiều người còn chế ảnh đám cưới lần 2 của Phùng Triệu với dòng chữ nếu duyên chưa dứt, xin hãy quay về. Khi phóng viên hỏi Triệu Lệ Dĩnh về tin đồn tái hôn, cô chỉ đáp mọi chuyện đều có lý do để xảy ra, có lẽ chúng tôi cần thêm thời gian để hiểu rõ lòng mình. Câu trả lời nhẹ nhưng khiến người ta phải suy nghĩ. Và trong một chương trình khác, khi được hỏi nếu có ai đó từng khiến chị rơi nước mắt nhưng cũng từng khiến chị cười nhiều nhất, chị có tha thứ không? Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười, tha thứ không khó, chỉ là quay lại thì cần cả hai cùng muốn. Người hâm mộ nghe xong, nước mắt rơi, bởi họ biết, trong lòng cô vẫn còn một góc nhỏ dành cho người ấy, người từng đi cùng cô qua những năm tháng đẹp nhất và cũng đau lòng nhất. Dù chưa ai dám khẳng định điều gì, nhưng câu chuyện mẹ Phùng Thiệu Phong chủ động xin tái hôn cho con trai như một cơn gió nhẹ thổi qua trái tim những người từng yêu mến họ. Không ai biết tương lai sẽ ra sao, chỉ biết rằng trong một thế giới đầy thay đổi, vẫn có những người mẹ, những người con và những người từng yêu đang học cách yêu thương lại một cách chân thành hơn. Và biết đâu, vào một ngày trung thu nào đó, khi ánh trăng tròn soi sáng, người ta lại thấy Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh và con trai ngồi bên nhau, cười bình yên như chưa từng có khoảng cách nào chia lìa họ. Từ sau khi ly hôn, mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn luôn là đề tài nóng bỏng trên mạng xã hội Trung Quốc. Dù cả hai hiếm khi nhắc đến nhau, song những người từng chứng kiến quãng thời gian họ bên nhau đều cảm nhận được rằng giữa họ vẫn còn một sợi dây tình cảm rất khó dứt. Và gần đây, một nguồn tin thân cận trong giới giải trí đã khiến công chúng chấn động khi tiết lộ mẹ của Phùng Thiệu Phong nhiều lần chủ động tiếp cận Triệu Lệ Dĩnh để mong cô tái hôn với con trai mình. Thông tin này nhanh chóng trở thành chủ đề được bàn tán sôi nổi trên khắp các diễn đàn Weibo, Đạp Ẩn và cả cộng đồng người hâm mộ tại Việt Nam. Bởi lẽ, từ trước đến nay, mẹ Phùng Thiệu Phong vốn nổi tiếng là người phụ nữ truyền thống khá khắt khe trong việc chọn dâu. Bà từng có thời gian không thực sự hài lòng với xuất thân của Triệu Lệ Dĩnh, một cô gái nông thôn, tự mình phấn đấu vươn lên trong showbiz đầy khốc liệt. Vậy điều gì khiến bà thay đổi thái độ, thậm chí chủ động đi tìm con dâu cũ để mong nối lại tình xưa? Theo nguồn tin, kể từ khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn, bà Phùng vẫn thường xuyên liên lạc với con trai, nhưng điều khiến bà đau lòng nhất chính là nỗi cô đơn mà Phùng Thiệu Phong mang theo. Nam diễn viên dù bận rộn với các dự án phim, song mỗi khi nhắc đến con trai, giọng anh lại trầm xuống. Anh thừa nhận rằng từ ngày chia tay, cậu bé thường xuyên hỏi, khi nào mẹ sẽ về nhà cùng con? Chính những câu hỏi hồn nhiên ấy đã khiến trái tim người mẹ già đau nhói. Bà hiểu rằng, dù Triệu Lệ Dĩnh không còn là con dâu hợp pháp, nhưng cô vẫn là người duy nhất mà Phùng Thiệu Phong từng thật lòng yêu thương và là người mẹ tuyệt vời nhất đối với cháu nội của bà. Từ đó, bà bắt đầu âm thầm tìm hiểu về cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh, theo dõi các chương trình, xem những buổi phỏng vấn, thậm chí còn nhờ người gửi quà cho bé trai với danh nghĩa từ nhà nội. Mỗi lần nhìn thấy nụ cười của Triệu Lệ Dĩnh bên con, bà lại thở dài, giá như con bé quay về, gia đình chúng ta sẽ trọn vẹn biết bao. Nguồn tin cho hay, trong suốt 2 năm qua, mẹ Phùng Thiệu Phong đã 3 lần tìm cách gặp Triệu Lệ Dĩnh. Lần đầu là tại hậu trường một sự kiện quảng bá thương hiệu mà Triệu Lệ Dĩnh tham dự. Bà đã gửi lời chúc sức khỏe, kèm bó hoa do chính tay mình chọn. Khi ấy, Triệu Lệ Dĩnh vô cùng bất ngờ, nhưng vẫn giữ thái độ nhẹ nhàng, lễ phép. Lần thứ hai là vào dịp sinh nhật của con trai, mẹ Phùng Thiệu Phong bí mật xuất hiện tại khu vui chơi, nơi Triệu Lệ Dĩnh đưa con đến tổ chức sinh nhật. Bà đã đứng từ xa nhìn hai mẹ con cười đùa, nước mắt không kìm được mà rơi xuống. Người bên cạnh kể lại, bà ấy nói chưa bao giờ thấy Phùng Thiệu Phong hạnh phúc như khi nhìn vợ cũ và con cùng chơi đùa. Có lẽ tình yêu này chưa bao giờ biến mất. Lần thứ ba, theo một nguồn tin riêng, là tại một quán cà phê yên tĩnh ở Bắc Kinh. Cả hai ngồi nói chuyện gần 1 tiếng, mẹ Phùng Thiệu Phong thẳng thắn nói, Lệ Dĩnh à, bác biết con chịu nhiều thiệt thòi, nhưng bác chỉ có một mong muốn, nếu có thể, con hãy cho con trai bác một cơ hội và cho chính con một cơ hội nữa. Triệu Lệ Dĩnh không đáp ngay, chỉ mỉm cười, đôi mắt cô hơi rưng rưng, như thể giữa những lớp ký ức đau buồn, vẫn còn một góc nhỏ chưa bao giờ khép lại. Sau những tiết lộ về mẹ anh, khán giả càng chú ý đến thái độ của Phùng Thiệu Phong trong các cuộc phỏng vấn gần đây. Nam diễn viên từng lặng người khi được hỏi, anh còn giữ liên lạc với Triệu Lệ Dĩnh chứ? Anh chỉ khẽ gật đầu và nói, chúng tôi luôn có chung một mối quan tâm, đó là con trai. Cô ấy là một người mẹ tuyệt vời. Nhiều khán giả nhận ra trong ánh mắt anh có sự nuối tiếc xen lẫn ấm áp. Một nguồn tin hậu trường tiết lộ rằng, Phùng Thiệu Phong từng nhiều lần nói với bạn thân, nếu có thể quay lại quá khứ, tôi sẽ không để cô ấy chịu áp lực đến thế. Khi yêu một người mạnh mẽ, đôi khi bạn phải học cách yếu mềm cùng cô ấy, chứ không phải bắt cô ấy gánh cả thế giới. Câu nói ấy lan truyền khắp mạng xã hội khiến fan của cặp đôi Phùng Triệu một lần nữa bùng nổ hy vọng. Trước những tin đồn tái hôn, Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ thái độ im lặng. Cô tập trung cho công việc,
dành thời gian bên con trai và hiếm khi nhắc đến chuyện cũ. Nhưng người hâm mộ tinh ý nhận ra, nụ cười của cô dạo gần đây có phần dịu dàng hơn, ánh mắt khi nói về gia đình cũng trở nên ấm áp khác thường. Trong một buổi phỏng vấn gần đây, khi phóng viên hỏi cô nếu có thể thay đổi một điều trong quá khứ, chị sẽ chọn điều gì? Triệu Lệ Dĩnh chỉ khẽ đáp, tôi sẽ học cách lắng nghe nhiều hơn, thay vì chỉ cố chứng minh mình mạnh mẽ. Câu nói ấy khiến khán giả nghẹn ngào, phải chăng đó là lời nhắn gửi gián tiếp đến người từng là chồng, là người cô đã cùng trải qua những tháng ngày đẹp nhất. Giới truyền thông cho rằng, nếu có ai đủ sức hàn gắn mối quan hệ này thì chính là con trai của họ, bé Phùng Thiệu Phong. Anh hiện đã hơn 6 tuổi, hoạt bát, thông minh và cực kỳ giống mẹ. Cậu bé thường xuyên được cả hai bên gia đình cưng chiều, là sợi dây kết nối duy nhất còn lại giữa hai người trưởng thành từng yêu sâu đậm. Một nguồn tin từ đoàn phim tiết lộ rằng Phùng Thiệu Phong từng đưa con trai đến thăm Triệu Lệ Dĩnh tại phim trường. Khi nhìn thấy con vui vẻ ôm mẹ, ánh mắt anh tràn đầy xúc động. Anh nói khẽ với người quản lý, nếu chỉ cần tôi chịu chút tổn thương mà con có thể cười thế này mỗi ngày, tôi sẵn sàng. Câu chuyện giữa Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ chỉ là một mối tình nghệ sĩ. Đó là hành trình của hai con người trưởng thành, đã đi qua danh vọng, cô đơn và cả những tổn thương riêng để tìm lại giá trị thật của hạnh phúc. Mẹ Phùng Thiệu Phong có lẽ hiểu rõ điều ấy hơn ai hết. Việc bà nhiều lần tiếp cận con dâu cũ không chỉ là vì mong có cháu sống trong một gia đình đủ đầy, mà còn vì bà nhận ra rằng tình yêu thật sự giữa hai người vẫn chưa từng biến mất. Dù Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có tái hôn hay không, họ vẫn mãi là hai ngôi sao tỏa sáng trong lòng khán giả, những người đã từng yêu, từng mất và vẫn dũng cảm mỉm cười trước cuộc đời.